Đây là vị trí mặt bằng thuê ạ. Ngay gần góc ngã tư Tô Hiến Thành, Triệu Việt Vương ạ. Đây là hướng bên phải ạ. Hướng bên trái thì ngay gần ngã tư Tô Hiến Thành với Bùi Thị Xuân ạ. Đây là hướng đối diện mặt bằng ạ. Ở khu vực này thì nhiều cà phê và nhà hàng.